Đây là con người. Trong suốt quãng thời gian con người sống trên địa cầu này, chúng ta đã đạt được rất nhiều những thành tựu. Ta đã chinh phục được những đỉnh cao nhất và đang tìm tòi tới những nơi sâu nhất của trái đất. Thế nhưng, cảm nhận về thời gian của chúng ta thì lại bị vô cùng hạn chế, đơn giản vì chiều dài của lịch sử loài người và thậm chí là lịch sử tự nhiên là quá lớn so với độ dài một đời người. Hãy lấy ví dụ như thế này, nếu trái đất được hình thành vào nửa đêm và lúc này là 24 giờ sau thì con người hiện đại mới chỉ tồn tại từ lúc 11 giờ 59 phút 59 giây, vỏn vẹn trong 1 giây. Và nếu toàn bộ lịch sử loài người kéo dài trong 24 tiếng thì Chúa Giêsu mới chỉ xuất hiện từ 14 phút trước. Trong video này, mình sẽ giúp các bạn hình dung rõ hơn về thời gian hay vị trí của chúng ta trong dòng thời gian khi so với các thực thể khác của trái đất và vũ trụ. Hãy cùng chuẩn bị cho hành trình ngược thời gian để xem loài người, những sinh vật sống và các hành tinh đã vận hành được bao lâu và còn lại bao nhiêu thời gian cho chúng ta. Và mình cũng xin lưu ý một chút, đó là với những mốc thời gian cách đây quá xa thì thời gian cụ thể của các sự kiện vẫn còn nhiều tranh luận, cho nên mình sẽ dùng các mốc thời gian được phần lớn các sử gia và nhà khoa học chấp nhận. Ok, hãy cùng bắt đầu hành trình nhé. Hãy giả sử một ngày của bạn như thế này. Bạn đi ngủ từ 12 giờ đêm, dậy vào 8 giờ sáng, làm cốc cà phê và đang ngồi xem YouTube trước khi đến giờ ăn trưa. Bây giờ, hãy cùng zoom ra một chút, chúng ta sẽ thấy rằng 24 giờ vừa qua chỉ bằng 1/7 dòng thời gian của một tuần, bởi vì một tuần có 7 ngày. Và khi so sánh một tuần với hơn 4 tháng đã trải qua của năm 2020, ta lại thấy một tuần ngắn ngủi như thế nào. Bây giờ, hãy đi xa hơn một chút và nhìn lại những gì đã xảy ra trong thế kỷ 21 nhé. Thế kỷ 21 bắt đầu khá chật vật với toàn nhân loại, với bong bóng.com, rồi sự kiện khủng bố 11 tháng 9. Nhưng chúng ta đã vực dậy để làm nên những kỳ tích. Năm 2008, Obama, tổng thống da màu đầu tiên của nước Mỹ đắc cử. Rồi đến 2011, chúng ta đã tiêu diệt được trùm khủng bố Osama Bin Laden. Hay là chưa nhỉ? Tất cả đều đã xảy ra trong khoảng thời gian này. Tuy nhiên, nếu năm nay bạn 35 tuổi, thì tất cả những gì đã và đang xảy ra trong thế kỷ 21 chỉ chiếm một nửa cuộc đời của bạn mà thôi. Năm bạn 1 tuổi thì chính sách đổi mới vừa bắt đầu. Năm bạn 4 tuổi thì chiến tranh lạnh giữa Mỹ và Liên Xô kết thúc. Và khi bạn học hết cấp 2 thì thế giới vẫn còn đang ở thế kỷ 20 mà. Vậy, cuộc đời của chúng ta so sánh như nào với lịch sử được ghi lại? Chúng ta thường coi năm thứ nhất sau công nguyên là mốc khởi đầu của Thiên Chúa giáo. Và trong 2.000 năm tiếp theo, nhân loại đã có rất nhiều sự thay đổi về tư duy. Chúng ta bỏ suy nghĩ trái đất là mặt phẳng và thay vào đó là hình cầu. Người châu Âu nảy ra ý tưởng du hành vòng quanh thế giới để tìm ra những châu lục mới. Và con người bắt đầu có những ý tưởng về quốc gia, về nền kinh tế theo cung cầu thị trường và một cuộc bùng nổ về tiến bộ khoa học công nghệ mà chính chúng ta là người đang thừa hưởng ngày nay. Thế còn trước công nguyên thì sao? Dấu tích lâu đời nhất được ghi lại về lịch sử của con người là vào 3.500 năm trước công nguyên trong các di chỉ tại vùng Lưỡng Hà hay Iraq ngày nay. 3.000 năm trước công nguyên, chúng ta thấy một nền văn minh Ai Cập phát triển rực rỡ bên bờ sông Nin với những dấu tích còn cho tới ngày nay như kim tự tháp Giza. Và cùng trong thời gian đó, ở đồng bằng sông Hồng là thời đại Hùng Bàng, gắn liền với các truyền thuyết về vua Hùng, được cho là đã xuất phát từ năm 2879 trước công nguyên và kết thúc vào năm 258 trước công nguyên khi An Dương Vương thống nhất Âu Việt và Lạc Việt thành nước Âu Lạc. Thế nhưng, so với khoảng thời gian con người đã tồn tại trên trái đất, thì việc ghi lại lịch sử là khá mới mẻ. Các nghiên cứu khảo cổ cho rằng khoảng 60.000 năm trước công nguyên, con người đã bắt đầu di cư từ châu Phi sang các lục địa khác. Tuy nhiên, cuộc sống của họ vẫn phụ thuộc vào săn bắt hái lượm và phải đến khoảng 8.000 năm trước công nguyên, chúng ta mới thấy những dấu hiệu đầu tiên của canh tác nông nghiệp. Và với việc canh tác nông nghiệp tập trung, chúng ta có sự phân công lao động và từ đó mới có những người chuyên ghi chép lại những gì đã xảy ra, hay còn biết đến là những sử gia. Thế còn trước đó, con người chúng ta làm gì? Nếu chúng ta lùi về mốc khoảng 200.000 năm trước công nguyên, ta sẽ thấy những con người giống y hệt ta về cấu trúc cơ thể, nhưng không có gì đặc biệt về họ cả. Họ không di cư nhiều mà tập trung ở châu Phi. Họ sống mà không có ngôn ngữ, không chữ viết. Và điều đặc biệt nhất họ làm được đó là kiểm soát được lửa. 140.000 năm sau, chúng ta có ngôn ngữ nhưng không ai thèm viết ra điều họ nói. Khi xét về độ dài
thì lịch sử được ghi lại của loài người thực ra chỉ chiếm đến 3% tổng chiều dài lịch sử mà con người đã tồn tại trên trái đất này mà thôi. Thật là điên rồ. Đến đây, chúng ta đã thấy được một đời người nhỏ bé như thế nào so với tiến trình lịch sử của cả loài người. Thế còn mối quan hệ của chúng ta so với các sinh vật khác thì sao? Để làm được điều đó, chúng ta sẽ lại zoom out ra lần nữa đến mốc 2,3 triệu năm trước. Đó là sự kiện mà tông Hominini tách ra làm hai chi Pan với hậu duệ là các loài khỉ và chi Homo mà sau này sẽ trở thành các giống người như Homo erectus và Homo sapiens. Nhưng loài người và họ hàng linh trưởng không phải là những động vật có vú xuất hiện đầu tiên. Thậm chí linh trưởng xuất hiện rất muộn, chỉ cách đây 6 triệu năm, trong khi các động vật có vú đầu tiên đã có mặt trên trái đất cách đây 200 triệu năm rồi. Những con vật này có kích thước bé nhỏ và sống chui lủi dưới đất và tầng cây thấp. Và chỉ cho đến khi một quả thiên thạch siêu to khổng lồ tiêu diệt 75% các loài trên trái đất, bao gồm cả loài khủng long, thì lúc đó các loài có vú mới di cư lên mặt đất và dần trở thành chủ nhân của bề mặt. Có thể nói rằng nếu như loài khủng long không bị tuyệt chủng thì sẽ khó có cơ hội mà cho con người phát triển như ngày nay. Lùi lại một chút nữa, chúng ta thấy được một khoảng thời gian dài khủng khiếp từ khi những động vật đầu tiên ra đời khoảng 600 triệu năm trước cho đến thời đại khủng long từ 230 đến 65 triệu năm trước. Phải nói rằng loài khủng long thật giỏi khi chúng đã là chúa tể của trái đất trong hơn 150 triệu năm. Chúng ta mới chỉ thực sự làm chủ trái đất trong vài nghìn năm mà chúng ta đã lại sắp hủy diệt nó rồi. Cho nên hãy sống như những chú khủng long để bảo vệ môi trường các bạn nhé. Tuy nhiên, sự sống đã tồn tại trên trái đất trước cả thời kỳ khủng long, chính xác là sớm hơn 3 tỷ năm. Nếu giả sử có một cỗ máy thời gian đưa chúng ta về trái đất cách đây 3,6 tỷ năm, thì những sinh vật duy nhất ta thấy sẽ là những sinh vật đơn bào có tên là Prokaryotes. Chúng sống trong các đại dương, quang hợp với mặt trời để tạo ra năng lượng và thải khí oxy vào tầng khí quyển. Quá trình này tiếp tục trong hơn 2 tỷ năm cho đến khi chúng tiến hóa thành sinh vật đa bào. Vậy nên, nếu bạn nào vẫn còn thắc mắc và một sinh vật đơn bào làm sao để biến thành một chú cá tung tăng được, thì câu trả lời đó là chúng đã có hơn 3 tỷ năm để làm điều này. Nhưng những sinh vật sống sẽ không thể tồn tại nếu thiếu đi những điều kiện thuận lợi mà nơi ở của chúng có, đó là trái đất với mặt trăng và mặt trời. Vậy thì những thứ này đến từ đâu? Theo các nhà khoa học thì mặt trời được hình thành cách đây 4,6 tỷ năm từ những đám mây khí khổng lồ. Khoảng 60 triệu năm sau đó, đến lượt trái đất được hình thành từ những mảnh vụn thiên thạch xoay quanh mặt trời. Và theo thuyết va chạm lớn thì mặt trăng được hình thành sau đó chỉ vài chục triệu năm khi một hành tinh nhỏ va vào trái đất và các mảnh vụn gắn kết lại thành mặt trăng dưới tác động của lực hấp dẫn. Trái đất sau đó liên tục bị các sao chổi va vào và tạo nên một cảnh tượng hỗn mang trong suốt 300 triệu năm. Zoom ra một chút nữa, ta lại thấy rằng những gì gắn liền với sự sống của chúng ta xuất hiện thậm chí còn muộn hơn sự hình thành của vũ trụ rất nhiều. Sự kiện vụ nổ lớn, nguồn gốc của mọi thứ trong vũ trụ này, được cho là đã diễn ra cách đây 14 tỷ năm. Dải ngân hà nơi chúng ta cư ngụ thì được cho là đã hình thành khoảng 600 triệu năm sau sự kiện Big Bang. Đến đây, ngay cả những nhà khoa học thông thái nhất cũng trở nên bối rối để đưa ra một ý nghĩa cho sự bắt đầu của vụ nổ lớn. Điều gì đã làm ra vụ nổ và sẽ còn những sự kiện tương tự trong tương lai hay không? Và những câu trả lời từ các nhà khoa học thì cho ta thấy một tương lai khá là mờ mịt cho cả loài người và vũ trụ. Theo đó, trong 1 tỷ năm nữa, mặt trời sẽ nóng đến mức làm bốc hơi hết nguồn nước trên trái đất. Trong 2 đến 3 tỷ năm tiếp theo, bề mặt trái đất sẽ nóng lên tới 150 độ C, bầu khí quyển sẽ trở nên trơ trụi như trên sao thủy, trước khi mặt trời nở rộng kích thước của nó lên 250 lần và nuốt chửng tất cả trên đường đi của nó, bao gồm cả hành tinh quê hương của chúng ta. Sau khi trái đất biến mất, vũ trụ vẫn tồn tại, nhưng sẽ từ từ đi đến điểm kết thúc của nó. Các ngôi sao trên bầu trời sẽ đốt hết nhiên liệu, cho đến khi vật chất duy nhất chỉ còn tồn tại trong vũ trụ này, đó là những hố đen. Và như một lão già trên giường bệnh, vũ trụ sẽ dần cạn hết năng lượng và rơi vào tình trạng heat death. Khi mà không có năng lượng
thì sẽ không có chuyện gì xảy ra nữa. Tất cả sẽ lại chìm trong màn đêm vô tận. Đó là bức tranh toàn cảnh của một vũ trụ sinh ra từ hư không và rồi lại trở về với hư không. Vì sao lại như vậy chứ? Ý nghĩa của tất cả những điều này là gì? Hay vũ trụ tồn tại mà không cần tới những mục đích cao cả hơn? Nó chỉ đơn giản là được sinh ra, lớn lên và mất đi như tất cả những gì được hàm chứa trong nó. Chà, thế này thì bi quan quá nhỉ? Vậy ta hãy thử một góc nhìn lạc quan hơn nhé. Nếu như tất cả những điều này không xảy ra đúng trình tự từ sự hình thành của mặt trời, trái đất, rồi sự hình thành của sự sống, nếu không có hành trình trong hàng tỷ năm ấy, có lẽ chúng ta sẽ không tồn tại trên trái đất này. Và nếu như hàng tỷ năm nữa, tất cả mọi thứ sẽ tan biến vào những hố đen, thì chắc chắn tôi và bạn sẽ không phải đứng đó để chứng kiến. Và nếu như vũ trụ như một trò đùa của tạo hóa, không mục đích và vô nghĩa, thì mục đích và ý nghĩa nằm ở chính chúng ta. Cuộc đời của con người không bằng cái nháy mắt của vũ trụ, nhưng điều đó sẽ không quan trọng nếu chúng ta có thể tự tạo ra mục tiêu cho đời mình. Bạn muốn làm bác sĩ, hãy học để trở thành một bác sĩ thật giỏi. Bạn thích một cô gái cùng lớp, hãy rủ cô ấy đi chơi. Bạn nhớ nhà, hãy về với ba mẹ. Con người chúng ta là một sinh vật có ý nghĩa, mắc kẹt trên một hòn đá trôi nổi giữa một vũ trụ hung hãn và phũ phàng. Vì thế, chúng ta hãy tự tạo ra ý nghĩa cho bản thân và cho nhân loại. Vì cuối cùng thì vũ trụ cũng không quan tâm tới điều bạn nghĩ đâu. Cảm ơn các bạn đã đi cùng mình trong hành trình vòng quanh vũ trụ vừa rồi. Mong rằng mọi người đã có một chuyến đi thú vị và tìm ra những điều có ý nghĩa cho chính mình. Nếu các bạn thấy hay, hãy like, share and subscribe để ủng hộ tụi mình nhé. Hẹn gặp lại các bạn trong những hành trình sau. Peace!